Chào các bạn, xin chào mừng các bạn quay trở lại với một video clip nữa của chương trình Daddy, Son and the Law. Rất cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình của mình và em Mip. Trong ngày hôm nay, mình và em Mip sẽ chia sẻ với các bạn về một số những cái quyền căn bản của công dân tại bang Victoria ở Úc, cũng như cách thức mà những cái quyền này được bảo vệ bởi những văn bản quy phạm pháp luật do Quốc hội ban hành ở bang Victoria ở Úc. Một số ví dụ, một số thuật ngữ và hy vọng có một phần nào thông tin bổ ích cho các bạn. Xin mời Mip. Hello everyone and welcome back. Today I would like to talk about how rights are protected through statute law and the Human Rights Charter. As we mentioned in our very first video, an important function of law is to protect the rights of citizens. In Australia, rights are protected by the Constitution, the statute, the common law, and international treaties. In this video, I would like to further explain what some important rights are and how they are protected by statutes and treaties. I will talk about the Constitution and the common law in a separate video. Thì để đưa ra cái bối cảnh chung thì mình sẽ nói sơ qua một chút trước về những cái phương thức để bảo vệ quyền công dân của một hệ thống pháp luật. Ở Úc này thì những cái quyền này được bảo vệ bằng nhiều cách. Thứ nhất bằng hiến pháp, Constitution. Và muốn đổi hiến pháp thì phải có một cái gọi là referendum, trưng cầu dân ý. Bằng văn bản pháp luật, statute, law do Quốc hội ban hành, hoặc là common law do những cái bản án của tòa án ban hành, hoặc là những cái điều ước quốc tế, international treaties. Đấy. Thì nó có rất nhiều cách như vậy. Thế nhưng mà trong cái bài ngày hôm nay, bởi vì thời gian có hạn, cho nên em Mip sẽ chỉ tập trung vào cái hai phương thức là văn bản pháp luật và điều ước quốc tế mà thôi. Còn về hiến pháp và common law thì có thể mình sẽ nói trong một cái video khác. First, let's name some important rights of citizens. These may include freedom of speech, freedom of association, freedom of assembly, and freedom of religion. These are very fundamental rights that the law must protect. There are also many others, such as the right to privacy, the right to security, freedom from discrimination, and the right to vote. Most rights in Australia are protected by legislation from the Commonwealth, states, and territories. Over time, more statutes have been passed to protect a broad range of rights in Australia. The Commonwealth Parliament has the power to pass legislation that applies and protects all Australians, while each state and territory parliament has the power to pass the laws that protect the rights of the residents of that state or territory. Cảm ơn Mip. Có lẽ mình bắt đầu bằng việc là mình nêu một số những cái quyền căn bản của công dân mà luật pháp hay bảo vệ, chẳng hạn như là tự do ngôn luận, freedom of speech, tự do lập hội, freedom of association, tự do hội họp, freedom of assembly, tự do tín ngưỡng, freedom of religion. Thì đây là những cái quyền rất là căn bản. Ngoài ra cũng có những quyền khác, chẳng hạn như là quyền riêng tư, the right to privacy, quyền an toàn, the right to security, quyền không bị phân biệt đối xử, freedom from discrimination, và quyền bỏ phiếu, the right to vote. Thế thì như trong một cái video trước về các quốc hội ở Úc mà mình và Amip đã chia sẻ, thì ở Úc có hai cái tầng quốc hội, đúng không? Tầng ở liên bang Commonwealth và tầng ở tiểu bang là states hoặc là territories. Thì như vậy là ở tầm quốc hội thì quốc hội liên bang, ở tầm liên bang thì quốc hội liên bang cũng có những cái đạo luật để bảo vệ quyền của toàn bộ người Úc trên toàn nước Úc. Trong khi mà quốc hội ở các tiểu bang thì cũng ban hành những cái đạo luật để bảo vệ quyền của công dân ở trong cái tiểu bang của mình. Here are some examples of an act that protects a right. Keep in mind that this is a shortened list and there are more statutes protecting each right listed. The Freedom of Information Act of 1982 for Victoria protects the right to privacy, which discloses private information. The Crimes Act of 1958
for Victoria protects the right to security of a person, which protects an Australian's right to feel secure and safe. The Equal Opportunity Act of 2010 for Victoria protects the right to freedom from discrimination, which protects individuals from being discriminated against. And the Electoral Act of 2002 for Victoria and the Commonwealth Electoral Act of 1918, Commonwealth, are the only two statutes that protect the right to vote, compared to the other rights which have many different acts protecting them. Như vậy em vừa mới kể ra tên một số những đạo luật ví dụ thôi, bảo vệ quyền của công dân. Tất nhiên là có rất nhiều đạo luật khác, và nhiều khi một quyền cũng có thể được bảo vệ bởi nhiều đạo luật khác nhau. Thế thì đâm ra là mình không thể kể hết ở đây được, mình chỉ nêu một vài ví dụ, chẳng hạn như là đạo luật về thông tin, bảo vệ quyền riêng tư, luật hình sự, bảo vệ cái sự an toàn của con người và tài sản chẳng hạn, luật về quyền về công bằng về cơ hội, về Equal Opportunity Act, công bằng bình đẳng về cơ hội, để đảm bảo mọi người đều có quyền bình đẳng, hay luật về bầu cử để bảo đảm mọi người đều có quyền bầu cử, vân vân. Thì đó là một vài ví dụ những đạo luật ở cả mức liên bang cũng như cấp tiểu bang. There are many good things about protecting rights through statutes. For example, Parliament can pass new laws to protect new rights or accommodate new circumstances in the society. They can also do it quickly when necessary. The statutes can be detailed and often respected by governments and organizations. However, there are also some problems with rights being protected by acts of Parliament, in that Parliament can always pass legislation that changes or abrogates an existing right that is protected by statute law. In addition, Parliament can always limit or curtail a right by statute. Thì đó là cái cách thức mà Quốc hội có thể ban hành các đạo luật để bảo vệ quyền của công dân. Thế thì đây là một phương thức tất nhiên là rất tốt để một cái hệ thống pháp luật bảo vệ quyền của công dân, và thông qua con đường Quốc hội này thì rất là cũng nhiều cái thuận lợi, chẳng hạn như là Quốc hội có thể tiếp tục ban hành nhiều cái luật mới để bảo vệ những quyền mới phát sinh trong những hoàn cảnh mới chẳng hạn, đúng không? Quốc hội cũng có thể làm rất là nhanh nếu như mà cái điều kiện cái hoàn cảnh yêu cầu như vậy. Và một khi Quốc hội đã ban hành những đạo luật này thì thông thường các tổ chức chính quyền là sẽ tuân thủ thôi. Đấy. Và có thể có những cái ban hành đạo luật rất là chi tiết về những cái quyền đó. Thế nhưng mà cũng có những cái bất lợi, chẳng hạn như là một cái quyền mà hôm nay Quốc hội đang bảo vệ, nhưng mà ngày mai Quốc hội có thể thay đổi luật hoặc là bãi bỏ luật đó và khiến cho cái quyền đó không được bảo vệ nữa. Thì đó là cái quyền tối thượng của Quốc hội mà. Ngoài ra thì Quốc hội cũng có thể hạn chế, bớt bỏ đi một số cái quyền nào đó bằng việc quy định trong những văn bản pháp luật. Thì đó cũng là một số những cái điểm lợi, nhưng cũng có số điểm bất lợi thông qua con đường bảo vệ quyền công dân bằng văn bản pháp luật như vậy. Aside from Commonwealth, state, and territory parliaments passing legislation, rights can also be protected by treaties. The Commonwealth does this by becoming a signatory, which is a state or organization that has signed an international treaty to demonstrate a nation's intent to adopt the treaty and incorporate it into their law. By becoming a signatory, the Commonwealth government gives its commitment to uphold a range of international human rights and conventions. The government can then make the treaty's rights and standards a part of the signatory nation's law by specifically passing legislation to approve and adopt various rights outlined in the international treaty or convention. This is called the ratification of the treaty. When it ratifies a treaty, the nation is legally bound to accept and implement the rights. Thì ngoài cái cách thức là bảo vệ quyền công dân bằng việc ban hành những cái văn bản pháp luật như mình nói trên thì có một cái nguồn khác, cũng là một cái nguồn bảo vệ quyền của công dân, là những cái điều ước quốc tế. Và ở Úc thì chính phủ liên bang có thể đi ký kết một cái điều ước quốc tế, tức là becoming a signatory.
để nói với cả thế giới rằng tôi muốn tuân thủ những cái quy định ở trong cái điều ước này liên quan đến quyền của công dân. Thế thì sau khi ký cái điều ước đó xong ấy, thì chính quyền Úc sẽ quay về và ban hành một số những cái văn bản pháp luật để mà thực hiện những cái nghĩa vụ của mình mà mình đã cam kết trong cái điều ước quốc tế đó. Và cái việc đó gọi là, ở Úc gọi là Ratification, ở Việt Nam mình chắc gọi là phê chuẩn một cái điều ước. Đấy, thì khi một chính quyền Úc đã gia nhập một cái ký kết gia nhập một cái điều quốc tế, và sau đó chính quyền Úc lại ban hành văn bản pháp luật để mà phê chuẩn thực hiện điều ước đó, thì các quyền công dân của người Úc sẽ được bảo vệ bởi cái điều ước đó, cũng như những cái luật được ban hành để thực hiện cái điều ước đó. Over the years, the Commonwealth Parliament has passed various acts of Parliament to incorporate the rights of international treaties into Australian law. For example, in 1975, Australia adopted and ratified the International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination from 1965, which aimed to abolish any laws that discriminated against people based on their race, color, descent, or ethnicity, and introduce laws that promote racial tolerance. This then led to the Commonwealth Parliament passing the Racial Discrimination Act of 1975 Commonwealth to give effect to Australia's obligations under that convention. Thì em vừa đưa ra một cái ví dụ là năm 1975 đó, thì là chính quyền Úc có gia nhập và phê chuẩn cái công ước quốc tế về việc xóa bỏ tất cả mọi dạng hình phân biệt chủng tộc, racial discrimination. Thế thì sau khi mà gia nhập cái công ước đó, thì là sau đó chính quyền Úc đã ban hành một cái đạo luật gọi là đạo luật về phân biệt chủng tộc, đạo luật về chống phân biệt chủng tộc thì đúng hơn, để mà thực hiện các nghĩa vụ của chính quyền Úc, của nước Úc theo cái công ước đó năm 1975. Lastly, I would like to focus on a very important statute protecting rights in Victoria called the Victorian Charter of Human Rights and Responsibilities. While Australia does not have a national charter or Bill of Rights, the Victorian and Australian Capital Territory parliaments have both passed Acts of Parliament which aim to promote and protect the basic rights of the people of each state and territory. The Charter of Human Rights and Responsibilities Act, referred to as the Human Rights Charter or sometimes just the Charter, sets out basic rights, freedoms, and responsibilities of the Victorian people. It requires bodies such as the Victorian Parliament, state and local government departments, and organisations such as Vic Roads, Victoria Police to act in a manner that complies with and upholds basic human rights in the Charter. The Charter outlines basic rights such as the right to life, protection from torture and cruel, unhuman or degrading treatment, etc. Included in the 20 basic rights in the Charter are specific rights that help ensure our legal system achieves justice. For example, the Charter protects the right to recognition and equality before the law, meaning that everyone is treated equally before the law without discrimination, a fair hearing, and not to be punished for the same offense more than once, etc. Thì để cuối cùng để kết thúc thì em vừa có mô tả ví dụ một cái nét đặc trưng ở trong hệ thống pháp luật ở bang Victoria, Úc, là bang Victoria cũng như một cái lãnh thổ khác gọi là ACT ở Úc. Đây là hai cái tiểu bang ở Úc mà có một cái đạo luật riêng về hiến chương về nhân quyền, quyền và trách nhiệm của con người. The Victorian Charter of Human Rights and Responsibilities. Thì không phải là bang nào ở Úc cũng có cái bản hiến chương, một cái đạo luật về nhân quyền như thế này, nhưng ở bang Victoria thì có. Và cái bản hiến chương nhân quyền gọi là Human Rights Charter, thực ra nó là một đạo luật nhưng mà gọi tắt là Human Rights Charter đấy. Nó nêu và quy định cụ thể những cái quyền và một số nghĩa vụ của người dân ở bang Victoria và mọi người đều phải tuân thủ, chẳng hạn như là quyền được sống, the right to life, quyền không bị tra tấn, not to be tortured, hoặc là những cái quyền khác như là được công bằng trước pháp luật, equality before the law, hay là quyền được xét xử một cách công bằng, a fair hearing,
hay là quyền là không bị kết tội 2 lần cho cùng một cái tội phạm, not to be punished, bị trừng phạt 2 lần, not to be punished more than once for the same offense. Đấy là những cái nét, một cái nét đặc trưng của hệ thống pháp luật ở bang Victoria ở Úc với cái Human Rights Charter và hiến chương nhân quyền. To wrap it all up, rights of Victorian citizens are protected by statute law, including the Charter. Parliament has the ability to introduce new laws to adapt to new circumstances in society if needed. But this also means that any act may be abrogated at any time, as Parliament is the supreme law-making body. Như vậy để kết luận lại thì là bài trong bài ngày hôm nay chúng mình muốn chia sẻ với các bạn về một số cái quyền căn bản của công dân ở bang Victoria ở Úc, và cách những cái quyền này được bảo vệ bởi văn bản pháp luật do Quốc hội thông qua, mà một cái ví dụ là cái đạo luật về hiến chương nhân quyền như mình đã nói, và Quốc hội điều quyền ban hành những cái đạo luật này để công nhận và bảo vệ những quyền của công dân. Nhưng ngược lại, Quốc hội bởi vì là cơ quan lập pháp tối thượng, supreme lawmaking body, thì họ không có quyền để sửa đổi hoặc là bãi bỏ những cái đạo luật đó bất kỳ lúc nào mà Quốc hội muốn. Thì hy vọng các bạn đã có thêm một chút thông tin cũng như một số những thuật ngữ hay dùng trong vấn đề quyền và văn bản pháp luật bảo vệ quyền ở bang Victoria ở Úc. Rất cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và mong gặp lại các bạn trong những video tới của chương trình Daddy, Son and the Law. Xin chào tạm biệt và chúc mọi điều tốt lành. Bye bye.